Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân tình yêu không thể che giấu trước ống kính, khi ánh đèn trên trường quay không thể làm mờ đi một ánh mắt trước khi Giữ Phượng Hành chính thức bấm máy. Truyền thông Trung Quốc gần như không có bất kỳ dự đoán nào về việc Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân sẽ tạo ra một hiện tượng hóa học hiếm gặp trên màn ảnh. Họ từng hợp tác, từng là bạn bè, từng hiểu rõ tính cách của nhau, nhưng không ai ngờ rằng giữa hai ngôi sao đình đám, nổi tiếng chuyên nghiệp và luôn giữ ranh giới lại có thể xuất hiện một loại cảm xúc khó mô tả đến như vậy. Ngày đầu tiên họ đứng cạnh nhau trong buổi tạo hình, phóng viên ghi nhận một điều rất nhỏ nhưng không ai có thể quên. Triệu Lệ Dĩnh bước ra, Lâm Canh Tân nhìn cô lâu hơn một giây. Chỉ một giây đó thôi đã đủ khiến các tay săn ảnh dày dạn kinh nghiệm lập tức đưa ống kính vào chế độ sẵn sàng, không phải kiểu nhìn mang tính xã giao, không phải kiểu nhìn để diễn, mà là kiểu nhìn không thể giả được. Cô mặc bộ giáp đỏ của Phượng Hoàng tộc, dáng người nhỏ nhắn nhưng ánh mắt sắc bén, đầy khí lực. Lâm Canh Tân khoác chiến bào đen, đứng cao lớn và điềm tĩnh. Khi cô bước tới, gật đầu với ekip, môi anh cong lên thành một nụ cười rất nhẹ, gần như vô thức. Chỉ đạo nghệ thuật của đoàn mô tả không hiểu sao, khi họ đứng cạnh nhau, ánh sáng trong khung hình thay đổi, như thể không cần sửa màu, không cần bố cục, đây just fit. Họ hợp nhau một cách tự nhiên đến mức đáng sợ. Những người đứng xem khi đó đều thừa nhận trước ống kính, họ không phải đang diễn, họ giống như đang trở thành một phần của nhau, một sự ăn ý vượt khỏi kỹ năng. Một trong những bí ẩn lớn nhất của đoàn phim Giữ Phượng Hành chính là rất nhiều khoảnh khắc ngọt ngào giữa hai người không hề có trong kịch bản ban đầu. Trong một cảnh quay bi thương, Lâm Canh Tân phải ôm Triệu Lệ Dĩnh khi nhân vật của cô gục xuống. Chỉ cần ôm nhẹ, rồi hạ cô xuống đất, đó là hướng dẫn. Nhưng thực tế đã xảy ra khác hoàn toàn. Lúc đạo diễn hô action, anh kéo cô vào lòng, siết chặt hơn mức cần thiết, như sợ cô biến mất. Tay anh đặt phía sau lưng, giữ lấy cô bằng cả bàn tay, không phải chỉ đặt hờ cho đúng động tác. Triệu Lệ Dĩnh cũng bất ngờ, cô khựng lại một giây, rồi ngẩng lên nhìn anh, ánh mắt hai người chạm nhau, không phải ánh mắt của nhân vật, mà là của chính họ. Nhân viên hậu trường thuật lại cảnh đó kéo dài 7 giây hơn dự đoán, nhưng không ai nỡ cắt, bởi hai người họ chân thật quá. Khi đạo diễn hô cắt, cả trường quay im phăng phắc. Một quay phim lẩm bẩm, đây không phải diễn, đây là cảm xúc thật. Không ai phủ nhận, không ai dám lên tiếng, và cũng không ai biết nên gọi nó là gì. Trong các buổi họp báo, Triệu Lệ Dĩnh luôn là người giữ khoảng cách, chuyên nghiệp, tinh tế, không bao giờ để bị gắn tin đồn thất thiệt. Nhưng chỉ riêng với Lâm Canh Tân, cô lại có những biểu cảm không thể kiểm soát hoàn toàn. Trong một video quảng bá được livestream, Lâm Canh Tân ngồi cạnh, trêu cô bằng câu em diễn cảnh khóc giỏi quá, nhiều lúc anh còn tưởng em khóc thật. Cô quay qua, bĩu môi nhẹ, nụ cười thoáng nở ra dù đang cố che đi. Một bình luận top trên Weibo khi ấy viết cô ấy cười bằng mắt, cười kiểu đó là không giấu được đâu. Có những giây phút máy quay bắt được đôi mắt Lâm Canh Tân dõi theo cô, ánh nhìn dịu lại mỗi khi cô nói. Phóng viên còn ghi được cảnh anh kéo ghế về gần cô hơn khi cô suýt ngã vì cúi chào khán giả. Gương mặt anh lo lắng một cách bản năng, không hề giống thái độ với bạn diễn thông thường. Ai cũng thấy, ai cũng cảm nhận, và ai cũng im lặng, bởi vì cảm giác như đang chứng kiến điều gì quá riêng tư. Phần hấp dẫn nhất của mọi câu chuyện tình cảm trong showbiz không bao giờ nằm trên sân khấu. Nó nằm ở những khoảnh khắc bị bắt gặp mà họ không biết mình đang bị quay. Một ngày nọ, trên trường quay ngoại cảnh, trời bất ngờ đổ mưa nhẹ. Triệu Lệ Dĩnh đứng dưới mái che, còn Lâm Canh Tân chạy lại từ phía xa, tay cầm áo khoác. Không ai yêu cầu, không có kịch bản, không phải một phân đoạn phim. Một nhân viên kể lại anh ấy giơ áo khoác lên che cho cô ấy trước khi mưa rơi mạnh. Mà lạ ấm, khoảng cách hai người rất gần, gần kiểu khó gọi tên. Họ không ôm, không nắm tay, nhưng khi anh khoác áo lên vai cô, hai gương mặt chỉ còn cách nhau đúng một hơi thở. Triệu Lệ Dĩnh hơi ngẩng lên nhìn anh, ánh mắt anh dịu lại, mềm đi như chưa từng mềm đến thế. Và đúng lúc đó, một thợ quay đứng từ xa đã bấm máy. Khoảnh khắc đó lan truyền trong nhóm nội bộ, không ai dám đăng lên mạng, nhưng tất cả đều biết, dù không nói thành lời. Câu trả lời rất đơn giản, bởi vì cảm xúc thật luôn mạnh hơn diễn xuất. Triệu Lệ Dĩnh vốn kín tiếng, lý trí, chuyên nghiệp tuyệt đối. Lâm Canh Tân lại là người sống nội tâm nhưng dễ bị cảm xúc chi phối. Khi hai con người này gặp nhau đúng thời điểm, đúng hoàn cảnh, đúng vai diễn, mọi thứ trở nên không thể kiểm soát. Không phải là lời tỏ tình, không phải hẹn hò, không phải thừa nhận, chỉ là ánh mắt kéo dài hơn mức cần thiết, động tác bảo vệ bản năng, nụ cười dành riêng cho nhau, sự dịu dàng chỉ xuất hiện trước đối phương, một loại tình cảm không tên, nhưng quá rõ ràng. Họ không công khai vì họ không dám, họ không phủ nhận vì họ không thể, và họ không che giấu được, vì cảm xúc ấy đủ thật để xuyên qua mọi ống kính. Khi lời nói không nói hết, ánh mắt nói thay. Có những khoảnh khắc trong đời mà cảm xúc không cần thốt thành lời. Trên trường quay, Giữ Phượng Hành, điều đó xảy ra hàng ngày giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Một lần quay cảnh đối thoại dài, đạo diễn yêu cầu họ đứng cách nhau khoảng 2 mét, nhưng trong mỗi lần diễn thử, khoảng cách ấy dường như tự động thu hẹp.
không ai bảo họ tiến lại gần, nhưng họ vẫn cứ đến gần hơn. Ban đầu là 2 mét, rồi 1m50, rồi 1 mét, rồi chỉ còn khoảng nửa bước. Các quay phim đều thấy, nhưng không ai nói gì, bởi đó là thứ không ai muốn can thiệp. Sự ăn ý ấy hình như tự nhiên như hơi thở. Trong lần quay chính, khi đến đoạn nhân vật của Triệu Lệ Dĩnh nhắm mắt lại vì đau đớn, máy quay bắt chọn ánh mắt của Lâm Canh Tân đang nhìn cô, không phải ánh nhìn của nhân vật trọng trách nặng nề, mà là ánh nhìn của một người đàn ông lo lắng thật sự cho người phụ nữ trước mặt. Đạo diễn xem monitor, khẽ nói, ánh mắt đó, không cần diễn. Một nhân viên âm thanh thì thầm, nếu không biết đây là phim, tôi còn tưởng họ đang yêu thật. Họ im lặng, không giải thích, không khoe khoang, nhưng người có kinh nghiệm đều hiểu, đây là loại cảm xúc mà ống kính không thể lừa dối. Một buổi tối muộn, cả đoàn quay cảnh cận mặt, đèn chiếu rực, gió thổi nhẹ, không gian im ắng đến mức nghe rõ cả tiếng hít thở. Triệu Lệ Dĩnh phải bật khóc, Lâm Canh Tân đứng đối diện, không có thoại, chỉ cần nhìn cô. Đơn giản thế thôi, nhưng những gì đã xảy ra thì không đơn giản. Khi nước mắt cô chảy xuống, Lâm Canh Tân vô thức đưa tay lên, định lau đi, nhưng anh dừng lại nửa chừng, vì biết hành động đó không có trong kịch bản. Tuy nhiên, khoảnh khắc dừng nửa chừng ấy đã khiến toàn bộ ekip nín thở, bởi trong tích tắc, bàn tay của anh rung nhẹ. Người thật sẽ không rung tay khi diễn, chỉ rung khi cảm xúc thật chen vào. Lúc đạo diễn hô, cắt, Triệu Lệ Dĩnh quay mặt đi lau nước mắt. Lâm Canh Tân đứng im một lúc lâu, như thể chưa thoát ra khỏi cảm xúc đó. Một stylist kể lại, anh ấy nhìn theo cô ấy, ánh mắt ấy như một người đàn ông đang lo cô bị tổn thương, chứ không phải lo nhân vật bị tổn thương nữa. Và điều khiến hậu trường xôn xao nhất chính là câu mà Lâm Canh Tân lẩm bẩm sau đó, cô ấy khóc thật rồi, tôi không chịu nổi ánh mắt đó. Không phải lời nói của bạn diễn chuyên nghiệp, đó là lời nói của một người đàn ông, không cần ôm, không cần nắm tay, cảm xúc đôi khi thể hiện qua những động tác nhỏ nhất. Một buổi chiều gió mạnh, đoàn phim quay ngoại cảnh trên đỉnh núi. Triệu Lệ Dĩnh mặc chiến phục, tóc cột cao, nhưng gió thổi mạnh đến mức những sợi tóc bay vướng vào mắt cô. Không ai để ý, không ai chạy lại giúp, nhưng Lâm Canh Tân thì có. Anh bước đến, dùng tay gạt nhẹ những sợi tóc sang một bên. Một động tác nhỏ, rất nhỏ, nhưng dịu dàng đến mức khiến nhân viên ánh sáng đứng gần đó khóc thầm trong lòng. Làm gì có nam diễn viên nào chăm bạn diễn kiểu đó, trừ khi trong lòng có gì đó. Triệu Lệ Dĩnh hơi bất ngờ, nhưng cô không tránh đi. Cô đứng yên, nhìn anh, ánh mắt hai người chạm nhau đúng 3 giây, nhưng 3 giây ấy dài như 1 phút. Người quay phim sau này kể, tôi đã thấy nhiều đôi bạn diễn, nhưng kiểu quan tâm bản năng như họ, rất hiếm. Đạo diễn xem lại footage, khẽ thở dài, hai người này, không cần thêm hiệu ứng hóa học nào nữa. Không ai nói lời yêu, không ai chạm tay quá lâu, nhưng mọi cử chỉ đều nói lên một sự thật. Cả hai dành cho nhau một sự dịu dàng vượt khỏi ranh giới bạn diễn. Sự thật thú vị là không phải ống kính mới thấy, không phải đoàn phim mới biết, mà truyền thông cũng nhận ra rất sớm. Một phóng viên giải trí lâu năm kể, tôi từng chụp Triệu Lệ Dĩnh nhiều năm, cô ấy luôn giữ khoảng cách, nhưng với Lâm Canh Tân, ánh mắt cô ấy không giống ánh mắt với bất kỳ bạn diễn nào khác. Các tờ báo lớn bắt đầu đặt nghi vấn, vì sao họ cười với nhau nhiều như vậy? Tại sao Triệu Lệ Dĩnh luôn có phản ứng tự nhiên và thoải mái khi ở bên Lâm Canh Tân? Liệu đây là tình bạn hay điều gì hơn? Nhưng họ không có bằng chứng, không có khoảnh khắc thân mật công khai, không có hình ảnh hẹn hò ngoài đời. Thứ duy nhất mà truyền thông nắm được là một nguồn năng lượng giữa hai người, một thứ rất kỳ lạ, không thể chụp rõ, không thể quay rõ, nhưng lại nhìn thấy rõ ràng, bởi vì đó là thứ chỉ xuất hiện khi hai người dành cho nhau cảm xúc thật. Điều khiến nhiều người trong đoàn phim thắc mắc nhất là họ không nói quá nhiều với nhau, không phải dạng díu dít, trêu chọc nhau cả ngày, không phải kiểu thân thiết ồn ào, ngược lại, họ thường chỉ đứng bên nhau trong im lặng, nhưng im lặng đó không gượng gạo, không xa cách, không khách sáo, đó là loại im lặng thoải mái đến kỳ lạ, kiểu im lặng chỉ có giữa những người thật sự hiểu nhau. Một nhân viên phụ trách trang phục kể, có những ngày họ đứng cạnh nhau 5 phút mà không nói câu nào, nhưng nếu bạn nhìn kỹ, bạn sẽ thấy cách họ nghiêng người về phía nhau, cách họ thở cùng một nhịp, cách họ mỉm cười khi không ai nói gì. Trong một khoảnh khắc hiếm hoi hậu trường bị rò rỉ, có đoạn video 3 giây, Triệu Lệ Dĩnh đang ngồi nghỉ, gương mặt hơi mệt, Lâm Canh Tân đi ngang qua, cúi xuống, nói nhỏ điều gì đó bên tai. Cô ngẩng lên, và nụ cười của cô khác hẳn với nụ cười cô dành cho ống kính. Nụ cười thật, nụ cười làm mềm cả gương mặt, nụ cười chỉ xuất hiện khi đối diện một người đặc biệt. Chỉ 3 giây, nhưng đủ khiến Internet dậy sóng. Một bình luận hàng đầu viết, nếu đây không phải thích nhau, thì còn là gì?